Cuối năm 1973, người đàn ông vì muốn có một bữa no nê nên đã xuống nước bắt cá. Kết quả là vừa xuống nước thì chân bắt đầu bị chuột rút. Sơ ý một chút là ngỏm luôn. Nhưng 3 ngày sau, anh ta lại một lần nữa tỉnh lại. Mê mơ. Đây là đâu vậy? Con nói xem con không có việc gì đi mò cá dưới sông làm gì. Không mò được cá thì thôi đi. Bản thân còn rơi xuống sông. Suýt chút nữa là xảy ra chuyện rồi. May mà bây giờ đã hạ sốt rồi. Nam chính lúc này mới phát hiện ra mình đã xuyên không. Hóa ra nam chính đến từ năm 2018, vốn là một thành viên của đội Lang Nha thuộc Long Cốt. Đi ra nước ngoài làm nhiệm vụ bị người ta bán đứng. Cuối cùng đồng quy vu tận với kẻ thù. Sau đó linh hồn xuyên không đến năm 1973, nhập vào thân xác của người chết đuối, tên là Tống Phúc Lai. Còn sống thật tốt. Con trai con đợi một lát. Mẹ đi làm cho con một bát canh trứng ngay đây. Con đã 3 ngày không ăn gì rồi. Để mẹ đốt cho con nhé. Không cần đâu ạ, con tự ăn là được rồi. Tống Phúc Lai cảm thấy hơi ngại. Anh đã rất lâu rồi không được tận hưởng tình mẫu tử như thế này. Ăn từ từ thôi, cẩn thận bỏng nhé. Thơm quá, quá thơm luôn. Đây là thứ ngon nhất trên đời. Con trai à, con 3 ngày không ăn gì. Không thể ăn một lần quá nhiều được. Sắp tới giờ cha con và chị hai, chị ba của con tan làm rồi. Buổi tối cả nhà sẽ ăn cùng nhau. Mẹ, con đã khỏe rồi. Mẹ không cần lo lắng đâu ạ. Mẹ Tống thấy Tống Phúc Lai, cả người trông rất có tinh thần. Lúc này mới yên tâm bước ra ngoài. Mẹ Tống vừa đi, một cái đầu nhỏ đã từ cửa sổ thò vào. Con nhóc này, con không mau vào đây. Anh cả, bệnh của anh khỏi rồi ạ. Lúc nãy mẹ không cho em vào. Hai em thèm canh trứng của anh. Mẹ vừa nãy cho em nếm thử một miếng. Thực sự là quá thơm luôn. Em chảy cả nước dãi ra đất rồi đây này. Tống Phúc Lai xoa đầu cô bé. Trong lòng cười khổ. Anh cả, ông bà nội nói rồi. Sau này để bọn em trông chừng anh. Không cho phép anh đến gần bờ sông. Yên tâm, anh cả sau này sẽ cẩn thận. Đúng rồi, ông bà nội nói anh tỉnh rồi thì bảo em lập tức thông báo cho ông bà. Em không nói chuyện với anh nữa. Em phải đi báo cho ông bà nội đây. Nói xong, cô bé tung tăng rời khỏi phòng. Em gái vừa đi, Tống Phúc Lai đột nhiên cảm thấy ngực nóng ran. Miếng ngọc bội ở kiếp trước, vậy mà lại theo mình cùng qua đây. Đột nhiên anh cảm thấy lòng bàn tay bị ngọc bội cắn một cái, dưới ánh mắt chấn động của anh. Ngọc bội lại từ từ biến mất không thấy đâu nữa. Ngọc bội của mình đâu rồi? Lời vừa dứt, trước mắt anh hoa lên, xuất hiện ở một nơi xa lạ. Đây là đâu? Tống Phúc Lai có chút sững sờ. Anh đang đứng bên cạnh một con sông. Bên trái con sông là mảnh đất đen kịt. Bên phải là một đồng cỏ rộng lớn. Ở cách đó không xa còn có một nhà kho lớn. Tống Phúc Lai nhìn dòng nước sông trong vắt thấy đáy. Hai tay vốc lên một ít, đưa lên miệng nếm thử một chút. Một ngụm nước vào bụng, anh cảm thấy có một dòng nước ấm chảy vào tứ chi bách hài. Đây là linh tuyền. Anh lại liên tiếp uống thêm vài ngụm, cảm thấy cơ thể càng lúc càng ấm áp. Cuối cùng anh nhảy thẳng xuống nước sông. Vừa vào trong nước, Tống Phúc Lai không khỏi nhíu chặt mày. Bởi vì anh cảm thấy trên người giống như có vô số mũi kim đang đâm vào mình vậy. Sau đó, trong cơ thể không ngừng có những thứ đen ngòm chảy ra. Đây lẽ nào là tạp chất trong cơ thể? Đúng rồi, mình phải ra ngoài bằng cách nào? Lời anh vừa dứt thì lại xuất hiện ở căn phòng vừa rồi. Vào. Ra. Ô vào. Tống Phúc Lai mừng rỡ như điên. Anh đi đến trước một tấm bia đá trong không gian, phát hiện đây là hướng dẫn sử dụng không gian. Không gian này là không gian linh tuyền Ngọc Long, có thể tưới tiêu vạn vật, giúp tốc độ sinh trưởng của cây trồng tăng lên 60 lần. Căn nhà gỗ trong không gian là nhà kho đặc biệt, thời gian bên trong ở trạng thái tĩnh. Không gian linh tuyền còn sở hữu chức năng điểm danh, mỗi ngày có thể điểm danh một lần trước bia đá. Phần thưởng ngẫu nhiên, hôm nay có điểm danh không? Điểm danh, đinh. Điểm danh thành công, phần thưởng là 20 cân gạo bản cẩm. Đã tự động cất vào nhà kho. Tống Phúc Lai lao nhanh đến nhà kho. Quả nhiên trong nhà kho có thêm một túi vải. Mở ra thì bên trong là từng hạt gạo trắng nõn. Nhìn thấy số gạo này, bụng của Tống Phúc Lai lại bắt đầu réo lên. Đúng lúc này, anh cảm ứng được điều gì đó, cơ thể lấy lên một cái, xuất hiện trong phòng. Cháu đích tôn, ông bà nội đến thăm cháu đây. Ông nội, bà nội. Tống Phúc Lai vội vàng đứng dậy. Anh vừa mới ngâm linh tuyền, thể chất đã tăng lên không ít. Cháu đích tôn, cháu không sao là tốt rồi.
Nếu như cháu mà xảy ra chuyện gì, cháu bảo ông bà sống sao đây hả? Cháu ngoan, sau này cố gắng ít ra bờ sông thôi. Cháu muốn ăn cá thì bảo với ông nội. Ông sẽ bảo chú hai, chú ba của cháu đi bắt cá. Lần này cháu làm chúng ta sợ chết khiếp đi được. May mà ông trời phù hộ cháu cuối cùng cũng tỉnh lại rồi. Tống Phúc Lai nghe những lời của hai ông bà, trong lòng cũng vô cùng cảm động. Ông nội, bà nội, cháu không sao rồi ạ. Ông bà không cần lo lắng đâu. Bà cụ hai tay nắm chặt tay Tống Phúc Lai, nắm chặt vô cùng, giống như sợ người cháu đích tôn sẽ vụt mất khỏi vòng tay bà vậy. Nếu cháu ngoan của bà muốn ăn cá, lát nữa đợi chú hai, chú ba của cháu tan làm, bà sẽ bảo chúng ra sông bắt cá cho cháu. Đúng đó cháu trai lớn. Sau này muốn ăn cá thì bảo với chú và chú ba. Chú hai và chú ba sẽ đi bắt cho cháu. Trong nhà thoát cái lại đông thêm một đám người. Cha của nguyên chủ, chú hai, chú ba còn có chị hai của anh ấy. Phúc Lai, hôm khác chú ba sẽ lên núi một chuyến, xem có kiếm được chút thịt rừng nào không, để bồi bổ cơ thể cho cháu. Nhìn thấy nhiều người quan tâm mình như vậy, nam chính không khỏi nghi ngờ, lần xuyên không này là để bù đắp cho việc kiếp trước anh là một đứa trẻ mồ côi, chưa từng có người thân yêu thương. Chú hai, chú ba, hai chú làm việc cũng mệt rồi, không cần phiền hai chú đâu à, cứ yên tâm, cháu sau này nhất định sẽ không tự mình xuống sông nữa đâu. Tống Phúc Lai cam đoan hết lần này tới lần khác. Hai người già lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Cháu ngoan ăn kẹo đi. Bà nội ra ngoài hơi vội, trên người chỉ có 2 viên này thôi. Lúc nào rảnh cháu sang nhà bà nội lấy cho cháu. Vừa nhìn thấy kẹo sữa đại bạch thỏ, cô nhóc Tống Vân Đông hai mắt trợn tròn xoe, nhịn không được bèn nuốt nước bọt. Lục muội, lại đây, em cũng ăn một viên đi. Con nhóc này, con phải nhớ kỹ lòng tốt của anh cả đấy. Cháu cảm ơn ông bà nội. Em cảm ơn anh cả. Chúc anh cả sau này cơ thể luôn luôn khỏe mạnh. Nhìn thấy một gia đình ấm áp như vậy, Tống Phúc Lai đã hạ quyết tâm phải đưa họ có được cuộc sống tốt đẹp. Sau bữa tối, Tống Phúc Lai trở về phòng, lách mình tiến vào không gian. Những thứ được trồng trong không gian sau khi tưới linh tuyền, tốc độ sinh trưởng có thể đạt tới 60 lần bên ngoài. Cái này không thể lãng phí được, phải nghĩ cách tìm chút hạt giống mới được. Thế là Tống Phúc Lai đến phòng mẹ để hỏi mượn, nhưng lại được thông báo rằng hạt giống đều do trong thôn quản lý và bảo quản chung. Ngay lúc anh thất vọng trở về phòng, đột nhiên nhìn thấy trong sân có một con chuột mập mạp. Chít chít. Có cách rồi đây. Người đàn ông đã nhắm trúng một con chuột mèo múp, hơn nữa còn đi theo nó suốt quãng đường về nhà nó. Sau khi nhìn thấy con chuột chui vào trong hang, anh dứt khoát lấy cuốc ra, trực tiếp đào tung ổ của con chuột lớn kia. Quả nhiên không sai, hạt ngô, còn có đậu xanh, đậu đỏ, hạt dẻ. Cầm những hạt giống này trở về phòng, Tống Phúc Lai lách mình vào không gian, đem những hạt giống nguyên vẹn vừa mới được tuyển chọn ra, toàn bộ trồng xuống đất đen, sau đó tưới nước linh tuyền lên. Cùng với việc nước linh tuyền được tưới xuống, những chồi non xanh biếc liền nhú lên từ trong đất. Nhìn thấy cảnh tượng này, Tống Phúc Lai chỉ cảm thấy trong lòng tràn trề hy vọng. Khi thức dậy vào ngày hôm sau, bên ngoài trời đã sáng bảnh mắt. Ngoại trừ Tống Vân Đông, những người khác đều đi làm cả rồi sao? Anh cả, mẹ nói mẹ có luộc một quả trứng gà ở trong nồi. Nếu anh đói rồi, thì đem quả trứng gà đó ăn đi. Khi nhắc đến trứng gà, Tống Vân Đông bất giác chảy cả nước miếng. Tống Phúc Lai mỉm cười bẻ quả trứng gà làm đôi. Tống Vân Đông thò tay định nhận lấy, nhưng đột nhiên lại rụt tay về. Anh cả, anh ăn đi. Mẹ nói anh vừa mới ốm dậy cần phải bổ sung dinh dưỡng. Anh cả đã khỏe rồi, cũng không ăn hết nhiều thế này đâu, chúng ta chia nhau ăn. Tống Phúc Lai trực tiếp nhét quả trứng gà vào tay em gái. Cô nhóc nhìn nửa quả trứng gà trong tay, hai mắt sáng rực lên. Anh cả, vẫn là anh ăn đi. Buổi sáng em uống một cốc nước to rồi vẫn chưa đói. Nói xong, cô bé ngoảnh đầu sang một bên, không nhìn nửa của trứng gà kia nữa. Em gái ngoan ăn đi. Anh cả đã ăn no rồi. Thấy anh cả đi rồi, cô bé không thể nhịn thêm được nữa. À, quá thơm luôn. Tống Phúc Lai trở lại phòng, lách mình vào trong không gian. Mặc dù mới chỉ trôi qua một đêm, nhưng cây ngô đã mọc cao ngang người anh rồi. Ước chừng sáng ngày mai là những thứ này có thể thu hoạch được rồi. Đinh, hôm nay có điểm danh không? Điểm danh thành công, phần thưởng là 10 tờ đại đoàn kết. Tổng cộng là 100 tệ. Đã cất vào kho, Tống Phúc Lai không khỏi sững sờ. Anh trở về phòng, trong lòng vừa động, 10 tờ đại đoàn kết mới cứng liền xuất hiện trong tay.
100 tệ, đây quả là một khoản tiền không nhỏ. Một công nhân bình thường làm khoảng 3 tháng mới có thể kiếm được chừng này. Hôm qua là 20 cân gạo, hôm nay là 100 tệ. Chỉ với việc điểm danh ở không gian linh tuyền, mình cũng có thể sống trong cái thời đại này một cách cực kỳ rủng rỉnh rồi. Đúng lúc này, bụng anh lại sôi ù ngục réo lên. Nửa của trứng gà vừa nãy ăn vào căn bản chẳng thấm tháp vào đâu. Đi vào bếp, đầu tiên anh đem toàn bộ nước trong chum đổi thành nước linh tuyền, lại lấy từ trong không gian ra một bát gạo lớn. Tiếp đó bắt đầu nhóm lửa nấu cháo. Đã nấu rồi thì nấu luôn cho cả nhà. Còn về việc giải thích như thế nào thì đành phải lấy ông bà nội ra làm cái cớ vậy. Dù sao ông bà nội cũng không sống ở bên này. Chẳng mấy chốc trong bếp đã khói bay mù mịt, làm kinh động đến cô nhóc đang chơi ở bên ngoài. Vội vàng chạy vào. Anh cả, anh ngốc quá đi mất. Để em làm cho. Cô nhóc lùa Tống Phúc Lai sang một bên. Con bé thanh tạo hí hói một chút, nhanh chóng liền nhóm được lửa. Tống Phúc Lai có phần toát mồ hôi hột. Tiếp đó anh đem gạo đã vo sạch đổ vào trong nồi. Cô nhóc nhìn những hạt gạo trắng nón, cũng không bỏ đi nữa, trong lòng ngập tràn sự mong đợi. Sau khi cháo gạo trắng nấu chín, Tống Phúc Lai lấy cho mình và cô nhóc mỗi người một bát to đầy ủ. Mùi thơm ngào ngạt khiến trên mặt hai anh em đều rạng rỡ nụ cười. Bắt đầu ăn thôi. Anh cả, cái này ngon hơn món cháo bột ngô rau dại nhiều. Cô nhóc kia đừng thấy dáng người nhỏ nhắn, thế mà một bát to lại sơi sạch bách, bụng ăn đến nỗi căng tròn cả da. Đại, anh cả, ngon quá đi mất. Lục Muội, sau này anh cả sẽ cho em ngày nào cũng được ăn no nê. Anh cả là tốt nhất, ha ha ha. Đi, chúng ta ra núi phía sau hái rau dại thôi. Dạ được. Tống Phúc Lai tự nhiên không phải là đi hái rau dại, mà là muốn lên ngọn núi phía sau đi dạo một vòng. Trong ký ức của nguyên chủ, trên núi phía sau có không ít gà rừng thỏ rừng, nhưng thú dữ cũng không ít. Trong làng rất hiếm người dám vào núi. Đối với việc săn bắn, anh lại vô cùng thành thạo. Trên đường đi có gặp bà Trương ở trong thôn. Phúc Lai à, nghe nói cơ thể cháu đã khỏe lại rồi. Bà còn đang định sang nhà xem cháu thế nào đây. Bà Trương ơi, cháu đã không sao rồi ạ. Năm mấy ngày cảm giác cả người dị xét hết cả da. Cháu định cùng Lục Muội đi đào chút rau dại. Cháu chào bà Trương à. Con nhóc Vân Đông này là hiểu chuyện nhất đấy. Con bé thế này mà đã biết giúp gia đình đi hái rau dại rồi. Lại đây, chỗ bà nội còn một viên kẹo. Cháu cầm lấy làm đồ ăn vặt nhé. Cô nhóc không dám nhận, nhìn sang anh cả của mình. Bà Trương ơi, bà cứ giữ lại để ăn đi ạ. Hôm qua bà nội cháu cho cháu 2 viên, cháu có chia cho con bé 1 viên rồi. Tống Phúc Lai biết ở cái thời đại này, gia đình ai cũng sống chẳng dễ dàng gì, sẵn sàng đem đồ ăn ra cho người khác. Đó quả là một ân tình lớn. Chỉ là 1 viên kẹo mà thôi, có gì đáng để giữ lại đâu. Ăn đi không sao đâu, nhà bà vẫn còn. Cháu cảm ơn bà Trương ạ. Không cần cảm ơn đâu, các cháu đi hái rau dại cẩn thận một chút nhé. Tuyệt đối không được vào sâu trong núi đấy. Dạ vâng ạ bà Trương. Chúng cháu biết rồi ạ. Sau đó trên đường đi lại gặp thêm vài tốp người nữa, đều nhiệt tình hỏi han sức khỏe của Tống Phúc Lai. Đi tới chân ngọn núi phía sau, mấy thằng nhóc lỡ cò đang chồng mông lên đào rau dại. Cậu Phúc Lai không tồi đâu, đều biết hái rau dại rồi cơ đấy. Em gái tôi sẽ đi theo bọn nhóc các cậu. Tôi qua bên kia chặt một cây tre. Cậu Phúc Lai cứ yên tâm, cháu sẽ chăm sóc tốt cho cô út. Ở trong thôn rất coi trọng vai vế. Mặc dù cô nhóc này nhỏ hơn Thiết Đản vài tuổi, nhưng Thiết Đản từ rất sớm đã phải gọi con bé là cô út rồi. Được khối Thiết Đản, viên kẹo sữa này cậu Phúc Lai thưởng cho cháu nhé. À, anh cả anh đi đi. Em sẽ theo sát cháu trai Thiết Đản, tuyệt đối không chạy lung tung đâu. Tống Phúc Lai đi đến rừng chặt vài thân tre. Anh muốn lợi dụng những thân tre này là một loại bẫy kẹp, dùng để bẫy thỏ rừng, chuột núi, gà rừng. Chẳng mấy chốc đã làm xong 7 cái. Hăng chuột mà hôm qua anh mới đào tung, vẫn còn sót lại một ít hạt ngô bị gắm dở. Hôm nay sẽ phải dùng đến chúng rồi. Người đàn ông vót mấy thanh tre, thuần thoát làm thành mấy cái bẫy kẹp. Sau đó đặt ở những nơi gà rừng thường hay lui tới, lại rắc vài hạt ngô lên trên. Làm xong những việc này, anh trốn sang một bên lẳng lặng quan sát. Ha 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 ha. Bắt gà rừng xong, Tống Phúc Lai khôi phục lại cái bẫy kẹp, đi đến địa điểm thứ 2. Chỗ này không có động tĩnh gì, anh lại đi tới chỗ thứ 3. Phát hiện ở đây cũng bắt được một con gà rừng, mập mạp hơn cả con vừa rồi. 2 con gà rừng, một con để nhà mình ăn, một con thì đem qua chỗ ông bà nội để bồi bổ cho 2 người. Khi đến chân núi, cô nhóc xoài bước nhanh chóng tiến lại đón, nhìn chằm chằm vào 2 con gà rừng trên tay anh cả, hai mắt trợn tròn xoe. Anh cả,
Đây là anh bắt được sao? Memon đi thôi. Chúng ta về nhà hầm gà rừng ăn nào. Yeah, có thịt ăn rồi. Về đến nhà, Tống Phúc Lai đầu tiên là chặt 2 con gà rừng ra làm sao. Sau đó đổ nước khoáng vào nồi bắt đầu hầm. Lục muội, em vào bếp canh lửa đi. Anh sang bên nhà ông bà nội một chuyến, sẽ về ngay. Anh cả anh đi đi. Em đảm bảo sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Nói xong, cô nhóc hớn hở bước vào trong bếp. Nhịn không được bèn dùng mũi hít một hơi thật sâu. Giống như làm vậy là có thể ngửi thấy mùi thơm của thịt gà rừng rồi. Khoảng 5 phút sau, Tống Phúc Lai đã đến nhà ông bà nội. Ông cụ đang cuốc mảnh đất ở trước cửa. Thấy cháu đích tôn tới liền, vứt cuốc xuống đất. Ây da, cháu ngoan, sao cháu lại sang đây thế? Ông còn đang định cuốc đất xong rồi thì ông bà mang cho ít trứng gà và tem thịt qua đó. Ông lão ơi, cháu lớn của tôi đâu rồi? Cháu lớn đến rồi à? Ông ơi, bà ơi, cháu đến thăm 2 người đây, tiện thể mang cho ông bà ít thịt gà. Thịt gà á? Ông bà ơi, hôm nay cháu cùng Tiểu Lục đi hái rau rừng ở chân núi, tình cờ thấy 2 con gà rừng đang đánh nhau. Cháu may mắn, liền bắt được một con mang về. Cháu đã hầm một con ở nhà rồi. Con này cháu đã chặt sẵn cho ông bà rồi đây. Giờ cháu đi hầm cho ông bà luôn nhé. Cháu lớn, không cần cho ông bà đâu. Cháu cứ giữ lại mà bồi bổ cơ thể. Ông và bà cháu lớn tuổi thế này rồi, có miếng ăn là được. Không cần ăn ngon vậy đâu. Đúng đấy cháu lớn. Ông và bà nội cháu cơ thể còn khỏe lắm. Hơn 20 ngày trước, cô cháu còn mang cho ông bà 3 lạng thịt. Ông và bà đều ăn hết cả rồi. Cháu vừa mới ốm dậy. Con gà rừng này vừa hay để cháu bồi bổ cơ thể. Mau mang về cho thêm tí muối, để ở nơi thoáng mát. Ngày mai hầm cũng không bị hỏng đâu. Tống Phúc Lai đã sớm đoán được 2 ông bà sẽ từ chối. Ông bà nội ơi, cơ thể cháu khỏe lắm. Ông bà chỉ có mình cháu thôi. Cháu lớn sau này còn muốn ông bà nhìn cháu kết hôn sinh con, giúp cháu bế chắt nữa, nên phải nuôi dưỡng cơ thể thật khỏe mạnh chứ. Ông nội đi nhóm lửa đi, cháu hầm giúp cho. Lát nữa ông và bà nội ăn nhiều một chút. Ông nhớ bồi bổ cho khỏe nhé. Ông lão và bà lão nghe Tống Phúc Lai nói vậy, quả nhiên không phản đối kịch liệt nữa. Cháu uống ngụm nước đường đỏ trước đi. Nếu không đủ ngọt, bà nội lại thêm đường đỏ cho cháu. Bà nội, ngon lắm ạ. Tống Phúc Lai uống xong nước đường đỏ, chuẩn bị tìm một cái bát lớn trong bếp để hầm gà rừng. Cháu lớn, dùng cái này mà hầm. Bà lão trực tiếp đưa qua một cái chậu trắng men. Bà với ông nội 2 người cũng không ăn được nhiều thế này đâu. Chú 2 cháu, gia đình chú 3 cũng đã lâu không được dính chút đồ mặn nào rồi. Hầm nhiều canh một chút, để họ cũng được nếm thử mùi vị. Đúng đấy cháu lớn, nghe lời bà nội cháu đi. Ông với bà cháu chẳng ăn được bao nhiêu. Hôm nay chú 2 cháu, gia đình chú 3 đều là được hưởng sái từ cháu lớn của ông rồi. Lát nữa ông phải nói chuyện tử tế với họ, không thể quên ơn cháu lớn của ông được. Vâng vâng, cháu nghe lời ông bà, cháu đi xách nước đây. Tống Phúc Lai đi đến bên vại nước trong sân. Nhân lúc 2 ông bà không để ý, trực tiếp lấy ra hơn nửa chậu nước suối linh. Rất nhanh gà rừng đã được hầm xong. Về đến nhà, thấy con bé canh lửa rất tốt. Cậu lại làm thêm 2 món, tiết gà rừng chua cay và lòng gà rừng xào lan. Cả căn bếp đều tràn ngập mùi thơm, khiến con bé thêm nhỏ dãi. Cơm nấu xong, người nhà cũng vừa vặn ta làm về. Thơm quá, sao tôi lại có cảm giác mùi thơm này? Là từ nhà mình bay ra nhỉ? Con cái nhà này nói mớ gì thế? Ở nhà chỉ có Phúc Lai và con bé. Ai nấu cơm cho nhà mình chứ? Vợ ơi, mùi thơm này hình như thực sự là bày ra từ nhà chúng ta đấy. Vừa bước vào cửa nhà, trên bàn đã bày sẵn thức ăn nóng hổi. Wow, thơm quá. Con trai, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Ba mẹ ơi con biết. Anh cả lợi hại lắm. Hôm nay bắt được 2 con gà rừng cơ. Một con đem tặng cho ông bà nội rồi, còn một con thì hầm. Ba mẹ, chị 2, chị 3 ăn cơm trước đi. Ăn no rồi nói sau. Đúng, ăn cơm trước đã. Bữa cơm này tất cả mọi người đều ăn thật no nê. Có cảm giác giống như đang đón Tết vậy. Ăn xong bữa cơm, ba Tống, mẹ Tống và mọi người cảm thấy sự mệt mỏi trên toàn thân đều tan biến. Cứ tưởng đó là công hiệu của gà rừng. Thực ra nguyên nhân thực sự là nước suối đang tẩm bổ cho cơ thể họ, giúp họ hồi phục nhanh chóng. Phía bên nhà ông bà nội lúc này cũng vô cùng náo nhiệt. Gia đình chú 2, chú 3 đều tụ tập ở đây.
Mẹ ơi, đứa trẻ Phúc Lai này tốt quá. Con nhỏ vậy mà đã biết hiếu thuận với ông bà rồi. Chứ sao, cháu lớn của tôi là hiếu thuận nhất. Nó săn được 2 con gà rừng, trực tiếp gửi qua đây một con luôn. Cháu lớn còn nói, chú hai, gia đình chú ba cũng đã lâu lắm rồi không được dính chút đồ mặn nào, nên gọi cùng nếm thử chút hương vị. Cháu lớn của tôi không chỉ nghĩ đến ông bà, mà còn lo nghĩ luôn cho cả các người đấy. Bà lão không do dự chút nào, trực tiếp tính hết công lao lên đầu cháu lớn nhà mình. Sau này cháu lớn của tôi mà có việc gì tìm đến các người phải đưa tay ra giúp đỡ đấy nhé. Ba mẹ cứ yên tâm đi. Phúc Lai là cháu trai ruột của chúng con mà. Chúng con đều coi Phúc Lai như con trai ruột vậy. Có bạc đày ai cũng sẽ không bạc đày Phúc Lai đâu. Ăn xong, Tống Phúc Lai cứ tưởng ba mẹ sẽ hỏi rõ ngọn ngành, nhưng không hề. Tam, trong núi con tuyệt đối không được đi vào. Nơi đó có lợn rừng, sói và các loài thú dữ khác. Ba con đã tìm được một công việc trên thành phố rồi, ngày mai sẽ đi làm. Sau này cứ cách vài ngày ông ấy sẽ về nhà một chuyến. Muốn ăn thịt, mẹ sẽ bảo ba con nghĩ cách mua một ít mang về. Con không được vì một miếng ăn mà đi mạo hiểm đâu đấy. Dạ mẹ, con biết rồi ạ. Buổi chiều sau khi họ đi làm, trong nhà lại chỉ còn Tống Phúc Lai và con bé. Tống Phúc Lai suy nghĩ nửa ngày, quyết định đi câu cá. Ba mẹ họ chỉ bảo không cho mình xuống nước, chứ đâu có nói không cho mình câu cá. Thông qua thử nghiệm 2 ngày nay, cậu phát hiện chỉ cần thông qua vật chạm vào, đều có thể thu vào trong không gian. Cậu vốn dĩ vẫn đang buồn rầu. Con sông nhỏ trong không gian chẳng có gì cả. Nếu đem cá bắt được bỏ vào trong suối linh để nuôi, thì sẽ xảy ra biến hóa gì nhỉ? Anh không ngoan. Ba mẹ đã nói không cho anh cả đi ra bờ sông rồi. Nếu anh dám đi, em sẽ đi mách ba mẹ, để ba mẹ đánh đòn anh. Nha đầu, có thấy công cụ trong tay anh cả không? Anh cả thật sự đi câu cá, không cần xuống nước, chỉ cần đứng trên bờ là được, rất an toàn. Hơn nữa, chẳng phải anh cũng dẫn em đi cùng sao? Chính là để em đi giám sát anh đấy. Anh cả, anh không được lừa em đâu nhé. Ai lừa người là cún con. Ai lừa người là cún con. Sau khi đạt được thỏa thuận với con bé, hai người liền xách thùng nước đi về phía bờ sông. Giữa đường hai người dừng lại đào 20-30 con giun đất. Buổi chiều vẫn còn hơi nóng. Tống Phúc Lai tìm một chỗ có cây cối che khuất, bắt đầu móc giun đất lên lưỡi câu. Cậu phát hiện mình có thể điều động sức mạnh của không gian suối linh. Dò xét phạm vi xung quanh cơ thể chừng 2 trượng. 2 trượng tức là hơn 6 mét. Dùng để câu cá chắc chắn là đủ rồi. Hơn nữa, phạm vi dò xét này dường như vẫn đang chậm chậm tăng lên. Chuột nhắt ơi, mi có muốn ăn cái này không? Anh cả, chúng ta thật sự có thể câu được cá sao? Yên tâm đi, có anh cả ở đây, chắc chắn có thể câu được cá. Tống Phúc Lai vô cùng tự tin, nhưng thực tế lại vào mặt bôm bốp. Nửa tiếng đồng hồ trôi qua mà chẳng có chút động tĩnh nào. Cá không đến chạm vào lưỡi câu, cậu sẽ không có cách nào thu cá vào trong không gian được. Con bé ban đầu còn bừng bừng hứng thú, dần dần đã bắt đầu ngủ gật. Tống Phúc Lai thấy con bé không chú ý đến bên này, liền vẩy nước suối linh vào dòng nước. Nước suối linh vừa vẩy vào, cả mặt nước chốc lát giống như sôi sùng sục. Từng con cá nối tiếp nhau bơi đến với tốc độ chóng mặt. Cô em gái đang ngủ gật cũng bị giật mình tỉnh giấc. Anh cả, cá kia, nhiều cá quá. Tống Phúc Lai vùng chiếc cần câu. Từng con cá nối tiếp nhau bị quăng lên bờ. Con bé hét lên chói tai, vội vàng chạy ra bờ nhặt cá. Tống Phúc Lai thì lấy tốc độ cực nhanh thu cá vào trong không gian, chỉ một lát sau thu vào. Số cá trong dòng suối linh đã vượt qua 100 con. Xem ra sau này không cần lo không có cá ăn nữa rồi. Những con cá kéo lên lúc đầu cũng đã đựng đầy cả một thùng. Con bé vui mừng khôn xiết. Nha đầu, đi thôi, chúng ta về nhà. Trên đường gặp vài người lớn tuổi trong làng Tống Phúc Lai, trực tiếp tặng cho mỗi người một con cá nặng chừng 1 cân. Bọn họ cũng không nhận không, thi nhau lấy kẹo sữa thỏ trắng ra nhét cho con bé. Trong đó có một ông lão lấy ra một củ khoai tây to bằng của trứng vịt đưa cho Tống Phúc Lai. Đây đúng là đồ tốt, có thể dùng làm hạt giống. Cháu còn đang nghĩ không biết đi đâu để tìm đây. Về đến nhà, Tống Phúc Lai vội vàng dùng chậu để nuôi lũ cá, lén lút cho thêm một ít nước suối linh. Lũ cá vốn đang thoi thóp lại nhanh chóng khôi phục sức sống. Tống Phúc Lai lấy con cá chấm cỏ lớn nhất đựng vào thùng, đi đến nhà ông bà nội. Con cá này nặng hơn 7 cân. Nếu hầm lên thì dư sức cho ông bà nội, chú hai, chú ba cùng ăn. Cháu lớn, lấy đâu ra con cá to thế này? Cháu lại xuống sông đấy à? Nước sông đó sâu lắm. Cháu không thể làm loại chuyện này được đâu. Quá nguy hiểm. Ông nội, bà nội,
Cháu không có xuống sông. Đây là cháu dẫn em Sáu đi ra bờ sông câu được đấy. Cách xa dòng sông lắm. Hôm nay cũng không biết thế nào. Lưới câu vừa thả xuống là có cá cắn câu. Cháu câu được không ít, con này là to nhất. Tối nay ông bà hầm lên, gọi cả chú hai, chú ba qua cùng ăn. Nghe nói là câu cá, hai người già mới thở phào nhẹ nhõm. Cháu lớn, câu cá cũng phải cẩn thận một chút. Đừng coi thường lố cá. Sức lực của chúng ở dưới nước không nhỏ đâu. Sau này nếu câu được con to quá, cảm thấy kéo không nổi, thì trực tiếp bỏ đi. Đừng để bị kéo tuột xuống sông đấy. Dạ, cháu biết rồi ạ. Về đến nhà, Tống Phúc Lai thấy ba mẹ, sắp đến giờ họ tan làm nên cậu bắt đầu nấu cơm. Anh cả, ngày mai chúng ta lại đi câu cá tiếp có được không? Câu cá vui quá đi mất. Nhà đầu, ngày mai không được rồi, anh chuẩn bị cùng ba vào thành phố một chuyến. Cầm 100 đồng tiền thưởng điểm danh, vào thành phố xem có thể kiếm được chút tem phiếu không, nhân tiện mua ít đồ luôn. Anh cả, anh lên thành phố nhớ mua đồ ăn cho em nhé. Được, anh cả nhất định sẽ mua cho em, nhưng mà buổi tối thì không được ăn kẹo đâu đấy, nếu không sẽ dễ bị sâu răng. Dạ. Đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng bước chân dồn dập. Cái thằng nhóc này, có phải con lại chạy ra sông rồi không? Người trong làng đều nói con xách về cả một thùng cá lớn. Ha ha ha, tốt lắm. Không kém gì người làm ba này năm xưa, mới một buổi chiều mà câu được bao nhiêu là cá. Thế á, lát nữa ăn cơm tối xong, tôi phải đi hỏi thăm ông bà nội xem sao. Sao tôi không biết cơ chứ? Hồi nhỏ ông câu cá giỏi như vậy sao? Lấy ông hơn 20 năm, số lần đi câu cá thì không ít, nhưng tôi chưa thấy ông mang về nhà được mấy con cá nào. Cái bà vợ này, sao bà cứ hay phá đám tôi thế? Trước mặt con cái tôi không còn thể diện à? Ha ha ha, em trai, em giỏi quá đi mất. Sao chị không biết em biết câu cá nhỉ? Chị hai, bản lĩnh của em còn lợi hại lắm. Sau này chị sẽ từ từ phát hiện ra thôi. Câu cá chỉ là một bản lĩnh bình thường nhất của em. Được rồi, em trai nhà mình là giỏi nhất. Ăn cơm tối xong, Tống Phúc gọi Tống Phúc Lai vào trong phòng. Phúc Lai à, cậu hai của con bảo con lên thành phố một chuyến, nói mợ hai nhớ con rồi. Sáng sớm mai bà cũng phải vào thành phố, đến xưởng làm thủ tục nhận việc. Con cứ đi cùng với ba luôn nhé. Con đang lo không biết tìm lý do gì để vào thành phố cùng ba đây. Đúng là trùng hợp quá. Ba thấy trong nhà vẫn còn người mấy con cá. Lát nữa mang cho nhà chú hai, chú ba và nhà ông bà nội mỗi nhà 2 con. Phần còn lại để mẹ con làm sạch phơi thành cá khô. Con to nhất ngày mai mang lên cho cậu 2 con. Ba để chị hai, chị ba mang đi cho cũng được. Cho cá này mọi người muốn xử lý thế nào cũng được. Đây đều là cá con câu được. Đương nhiên phải nói với con một tiếng. Nếu con không có ý kiến gì thì đi thu xếp đồ đạc đi. Giấy giới thiệu ba cũng mở sẵn cho con rồi. Ý của cậu 2 con là muốn con ở nhà cậu ấy vài ngày rồi hẵng về. Vâng, khóe miệng Tống Phúc Lai không kìm được lộ ra nụ cười. Có thể lên thành phố ở lại vài ngày, đối với cậu mà nói thì thuận tiện hơn nhiều. Hy vọng lúc lần này trở về, có thể kiếm được một cây súng săn mang về. Lùi phía sau có nhiều con mồi như vậy, không thể lãng phí được. Chàng trai sau một giấc ngủ dậy, lũ cá con thế mà đã lớn thêm đến mấy chục cân. Cá không chỉ lớn lên, số lượng còn nhiều hơn ngày hôm qua rất xa. Nhiều cá như vậy, con cá ngô các loại cũng thu hoạch lớn. Lần này vào thành phố xem có thể tìm được nguồn tiêu thụ không. Sau khi thoát khỏi không gian, nhân lúc trời còn chưa sáng, Tống Phúc Lai đã đi đến ngọn núi phía sau. Từ xa đã thấy bắt được 2 con chuột núi. Ở một chỗ khác thì tóm được một con thỏ rừng, 2 con gà trống và một con gà mái. Một con thỏ mẹ mang thai, hơn nữa vẫn chưa chết, xem ra chẳng bao lâu nữa mình đã có thể thực hiện tự do ăn thịt thỏ rồi. Tống Phúc Lai giữ lại chuột núi và một con gà, số còn lại đều thu vào trong không gian. Sau đó mang theo gà và chuột núi về nhà. Nhìn thấy những thứ trong tay Tống Phúc Lai, ba Tống mẹ Tống đều khẽ sửng sốt. Khá lắm, thằng nhóc con mà cũng có bản lĩnh này cơ à. Trong nhà vừa hay có nước sôi, có thể dùng để làm nông chuột núi. Mau đi múc nước lại đây. Ăn sáng xong, 2 người ngồi xe bò của làng vào thành phố. Đến nhà cậu hai, mợ hai cùng với em họ nhỏ đều nhiệt tình đón tiếp. Phúc Lai, cháu cứ ở nhà nhé. Cậu đưa ba cháu đến xưởng một chuyến, để chốt xong công việc, tiện thể lo liệu mấy việc khác luôn. Dạ vâng cậu hai. 2 người đi bận đi ạ. Ba Tống và chú hai vừa rời đi không lâu, Tống Phúc Lai liền đề nghị cùng em họ đi dạo phố. Trước khi xuất phát, mợ hai nhét cho Tống Phúc Lai 1 đồng bạc và tem kẹo, bảo cậu mua quà vặt mà ăn. Cháu cảm ơn mợ hai. Em họ nhỏ dẫn Tống Phúc Lai đi dạo loanh quanh khắp kinh đô. Khi đến hợp tác xã Cung Tiêu, Tống Phúc Lai phát hiện có một số thứ không cần tem phiếu cũng mua được. Đợi lần sau tự mình ra ngoài, sẽ phải mua sắm tiêu xài một phen mới được. Nhìn những công trình kiến trúc xung quanh, Tống Phúc Lai biết rằng vài năm nữa
Rất nhiều kiến trúc ở kinh đô đều sẽ trở thành lịch sử. Đúng lúc này, cậu đột nhiên nhìn thấy một người phụ nữ dáng vẻ thô kệch đang ôm một bé gái. Phía sau còn có một gã to con đi theo. Hai người đi lại vội vã. Không đúng, hai người này chắc chắn có vấn đề. Lẽ nào, em họ, em ở đây đợi anh một chút. Anh đi một lát rồi về. Anh họ, đợi em với. Em họ, em có nhìn thấy hai người vừa rồi không? Anh cảm thấy bọn họ rất có khả năng là bọn buôn người. Em ở lại đây đi, bám theo nguy hiểm lắm. Anh đi xem thử rồi sẽ quay lại. Nhìn theo bóng lưng khuất dần của anh họ, Lý Lạc một giây cũng không dám chậm trễ, vội vàng chạy đến đồn công an Đông Thành. Hai kẻ đó đi vòng về trong hẻm nhỏ, cuối cùng đi vào một cái sân viện. Tống Phúc lái lộn một vòng cũng tiến vào trong sân viện. Cậu không nâng tiến lại gần nơi đang phát ra tiếng nói chuyện. Cậu có thể cảm nhận được trong nhà có không ít người. Anh Phong, lần này chúng ta đã chọc phải rắc rối lớn rồi. Nếu mà bị bắt, em là chúng ta đều phải ăn kẹo đồng đấy. Sợ cái gì, tối nay đem bán 4 đứa trẻ này đi. Một đứa 1.000, 4 đứa là 4.000. Lấy được tiền rồi chúng ta trực tiếp rời khỏi đây. Ra ngoài tiêu dao một thời gian. Lão Tam nói đúng đấy. Chúng ta cũng là nhận lời nhờ vả của người khác, đem mấy người này giao nộp ra. Họ muốn làm gì thì cũng chẳng liên quan gì tới chúng ta nữa. Tống Phúc Lai nghe cuộc đối thoại của chúng, đại khái đã hiểu rõ ngọn nguồn sự việc. Lại có kẻ thuê bọn chúng bắt mấy đứa trẻ này. Một người tận 1.000 đồng, xem ra thân phận của mấy đứa trẻ này cũng không hề đơn giản. Lúc này bên trong truyền đến tiếng bước chân, tao đi xả nước đây. Chuyện gì vậy? Ra ngoài xem thử đi. Vương Đại Trùy, cái đầu ngốc này kêu la bậy bạ cái gì thế? Xung kích. Người còn lại trực tiếp rút ra một con dao găm. Uống nước Linh Tuyền mấy ngày nay, thể chất đều mạnh hơn người bình thường rất nhiều. Vừa bước vào nhà, 4 đứa trẻ không biết đã tỉnh dậy từ lúc nào. Anh ơi, anh đến cứu bọn em đúng không? Anh giỏi quá đi. Không ngờ một mình anh lại đánh gục được bọn chúng. Đúng lúc này, bên ngoài truyền đến tiếng bước chân lộn xộn. Đừng im, giơ tay lên. Đừng nổ súng, anh này vừa nãy đã cứu bọn cháu. Anh họ. Tốt quá rồi, may mà anh chưa chết. Nhìn mấy người nằm dưới đất. Chu Lương lớn tuổi hơn, lập tức hiểu ra chuyện gì đã xảy ra. Các cháu không bị thương chứ? Bọn cháu không sao, may nhờ có anh này ạ. Tiểu Lưu, đi thông báo cho viện trưởng. Nói là người cần tìm đã tìm thấy hết rồi. Giáo. Đồng chí Tiểu Tống, mấy người này đều do cậu đánh gục sao? Đúng vậy, thưa đồng chí cảnh sát. Ở đây ngoài tôi ra cũng không còn ai khác. Làm tốt lắm. Chàng trai, tôi tên là Chu Lương. Nếu cậu không phiền thì có thể gọi tôi là chú Chu. Vâng, thưa chú Chu. Có người chủ động lân la làm quen. Tống Phúc Lai tự nhiên cũng không khách sáo. Lúc này, cách cửa không xa, một tên đồng bọn về muộn đang run rẩy sợ hãi. May mắn thoát được một kiếp. Hắn vội vàng bỏ chạy, chẳng bao lâu sau, lại có thêm 10 mấy viên cảnh sát đi tới. Người dẫn đầu toát ra một vẻ uy nghiêm. Sau khi xác nhận danh tính của 4 đứa trẻ, ông ấy trực tiếp dẫn người rời đi. Anh ơi, cảm ơn anh đã cứu bọn em. Sau đó, Tống Phúc Lai theo Chu Lương về đồn, cảnh sát lấy một bản lời khai. Khi về đến nhà đã qua 12 giờ trưa. Hai đứa chạy đi đâu thế hả? Sao bây giờ mới về? Mau vào ăn cơm đi. Trong văn phòng phó cục trưởng cục cảnh sát thành phố Kinh Đô, khuôn mặt vốn dĩ âm trầm của Nhiếp Khởi Phi sau khi nhận một cuộc điện thoại cuối cùng cũng nở nụ cười. Cô bé bị bắt cóc sáng nay chính là con gái của ông. Đồng thời được tìm về, còn có con cái của hai vị cục trưởng phân cục. Thông qua sự cảm hóa bằng tình yêu thương mà mấy tên buôn người này đều là được người ta thuê đến. Sang tay nhiều lần, 3.000 một người, rơi vào tay chúng chỉ còn 1.000 một người. Manh mối đến đây cũng bị đứt đoạn, đám cướp hung hãn này hoàn toàn không biết người đứng sau là ai. Tống Phúc Lai ăn cơm xong liền một mình đi dạo. Lần này cậu không dẫn theo cô em họ, bởi vì cậu phải đi nhập hàng. Đến một hợp tác xã mua bán khá xa, cậu mua gần như toàn bộ những thứ không cần tem phiếu, muối, xì dầu, giấm, diêm, kem đánh răng, kẹo hoa của không cần tem phiếu, vân vân. Tiêu hết 11 đồng. Đợi khi cậu từ hợp tác xã mua bán đi ra, phát hiện đã bị người ta bám đuôi. Theo tôi làm gì? Cậu em đừng hiểu lầm. Tôi là thấy cậu vừa nãy mua nhiều đồ không cần tem phiếu như vậy, nên muốn hỏi xem cậu có cần tem phiếu không?
Cậu em tên gọi là gì? Tôi họ Lưu, mọi người đều gọi tôi là Lão Lưu. Nghe nói là người buôn tem phiếu, Tống Phúc Lai. Đến buông lòng cảnh giác, chú có những loại phiếu gì, giá cả đều thế nào? Phiếu lương thực tinh thì 2 hào 1 cân. Phiếu vải 4 hào 1 thước. Phiếu thịt 4 hào 1 cân. Còn có một số phiếu công nghiệp, phiếu xe đạp, phiếu đồng hồ, nhưng giá của cái này hơi đắt một chút. Cuối cùng, cậu lấy 3 cân phiếu thịt, 10 cân phiếu dầu, 3 cân phiếu kẹo sữa thỏ trắng vân vân. Tổng cộng tiêu hết gần 30 đồng. Cậu em, chúng ta giao dịch lần đầu. Tặng cậu 5 cân phiếu lương thực thô. Sau này nếu cần tem phiếu thì cứ đến tìm tôi. Tôi đều ở quanh khu vực này. Cháu biết rồi. Có tem phiếu, Tống Phúc Lai lại đi thêm mấy nhà hợp tác xã mua bán, tiêu sạch sành xanh số tiền còn lại. Trên đường về, nhìn thấy cậu hai đang câu cá ở công viên. Ha ha. Ha ha ha. Người đàn ông chỉ đổ một chút nước linh tuyển xuống mặt hồ. Mặt hồ vừa nãy còn tĩnh lặng ngay lập tức cuộn trào lên. Tống Phúc Lai giống như là hack game vậy. Chẳng mấy chốc đã câu được hàng trăm cân cá. Cậu hai bên cạnh khuôn mặt đầy tự hào. Vừa nãy còn bị ông cụ Diêm trêu chọc ông là phi công. Mới một loáng thôi, Tống Phúc Lai đã giúp ông lấy lại được thể diện. Khi hai người còn đang suy nghĩ xem làm sao để mang cá về, thì một người đàn ông đi tới. Vị người anh em này, tôi là nhân viên thu mua của nhà máy truyền hình Kinh Đô. Mọi người câu được nhiều cá thế này, chắc chắn là cũng ăn không hết. Có thể bán lại cho nhà máy chúng tôi không? Mọi người yên tâm, tôi có thể trả cho mọi người mức giá cao nhất. Nhà máy truyền hình Kinh Đô, nếu tôi nhớ không nhầm thì chính là nhà máy mới được thành lập năm nay. Cậu hai, nhiều cá quá. Nhà mình cũng ăn không hết. Hay là thế này Phúc Lai, cá đều là do cháu câu. Hôm nay cháu còn giúp cậu hai giành lại thể diện lớn. Cháu tự mình quyết định là được rồi. Tôi có thể bán cho anh với giá 1 đồng 1 cân. Ngoài ra tôi cần một số tem phiếu. Mức giá này cao hơn giá thị trường khoảng 2,5 hào. Thế nhưng đối phương lại không hề suy nghĩ nhiều mà đồng ý luôn. Hơn 200 cân cá tổng cộng bán được 150 đồng. Cùng với một đống tem phiếu. Cậu em, ngày mai cậu còn đến câu cá không? Nếu cậu đến câu, thì ngày mai tôi tiếp tục đến thu mua. Càng nhiều càng tốt. Thân phận của người này đoán chừng có thể xoay sở được phiếu xe đạp. Bố làm việc trên thành phố. Về nhà mất hơn 1 tiếng đồng hồ. Nếu có một chiếc xe đạp thì sẽ thuận tiện hơn rất nhiều. Cá câu được ngày mai cũng có thể bán cho anh. Nhưng tôi cần một tấm phiếu xe đạp và một tấm phiếu radio. Tống Phúc Lai muốn xin phiếu radio là để chuẩn bị cho ông bà nội. Dự định để hai ông bà giải khuây lúc rảnh rỗi. Ái chà, đây đều là những món đồ lớn. Được, ngày mai tôi sẽ mang đến cho cậu. Khoảng 10 giờ sáng mai tôi sẽ tới. Cậu nhớ đến câu sớm một chút nhé. Lý Kiến Quốc mừng quính lên. Đứa cháu trai này của mình chỉ một buổi chiều mà đã kiếm được 150 đồng. Cộng thêm số tem phiếu trị giá hơn 60 đồng. Tương đương với tiền lương hơn nửa năm của rất nhiều người rồi. Cậu hai, tiền bán cá hôm nay chúng ta chia 5 năm. Mỗi người một nửa nhé. Phúc Lai, cháu làm vậy là đang tát vào mặt cậu đấy á. Cá đều là do cháu câu. Cậu chưa tiền gì chứ? Việc này mà truyền ra ngoài thì cậu hai cháu còn mặt mũi nào mà làm người nữa. Chuyện này tạm thời đừng nói với mợ hai. Lát nữa cứ nói 3 con cá này là do cậu hai cháu câu. Để cậu hai nở mày nở mặt. Tống Phúc Lai vừa định mở miệng, liền bị cậu hai lườm cho một cái. Được rồi, nghe cậu hai đi. Cậu hai và mợ hai của cháu đều có công việc, không thiếu tiền, ngược lại là cháu có nhiều chỗ cần dùng đến tiền hơn. Tống Phúc Lai không nói thêm gì nữa. Tương lai còn dài, sau này nhà cậu hai có việc gì cần giúp đỡ, tự mình góp sức thêm một chút là được. Về đến nhà, cậu hai liên tục khoe khoang trước mặt vợ. Con bảo Tống Phúc Lai hùa theo nói giúp. Thế nào, tôi giỏi không? Đây là con cá lớn nặng hơn 3 cân đấy. Giỏi, giỏi. Trong nhà tôi là giỏi nhất rồi. Hôm nào tôi rảnh rỗi, ông dẫn tôi đi câu cá, để tôi cũng học hỏi một chút nhé. À ha, được thôi. Có thời gian rồi tôi gọi bà. Ăn tối xong, Tống Phúc Lai lẻn vào không gian, lấy quả táo mợ hai cho ra. Cắn vài miếng là ăn hết, sau đó đem hạt táo trồng vào một mảnh đất đen. Hiện tại, mua trong không gian, khoai tây cũng sắp chín đợt nữa rồi. Cá trong linh tuyền cũng đã đạt tới 700-800 con. Con lớn nhất nặng hơn 20 cân. Đinh! Điểm danh thành công. Phần thưởng ký ức về ẩm thực tứ xuyên các bậc đại sư đời sau đang tự động dung hợp. Cái này cũng có thể làm phần thưởng sao? Lời vừa dứt, Tống Phúc Lai ngay lập tức trong đầu hiện ra vô số thông tin về ẩm thực tứ xuyên. Ngày hôm sau khi cậu hai và mợ hai đi làm, Tống Phúc Lai một mình đi câu cá. Ông Diêm,
Ông cũng ở đây à? Ông cụ Diêm vừa nhìn thấy Tống Phúc Lai, trên mặt không khỏi lộ ra vẻ bối rối. Đáng lẽ hôm nay ông phải đi làm, nhưng trong lòng bực bội một hơi, cảm thấy hôm qua là do chưa chọn vị trí tốt. Trước khi Tống Phúc Lai đến, ông đã câu được hơn 2 tiếng đồng hồ rồi. Kết quả là một con cá nhỏ cũng không câu được. Ông Diêm, cháu câu cùng chỗ với ông nhé. Có chỗ nào không đúng ông giúp chỉ dạy một chút ạ. Tiểu Tống à, có lẽ cháu phải thất vọng rồi. Tôi chuẩn bị đi làm ngay đây. Lần sau nhất định sẽ dạy cháu. Ông lão này thú vị thật. Tống Phúc Lai nhân lúc xung quanh không có ai, liền lấy từ trong không gian ra mấy chục con cá. Những con cá này đều nặng trên 15 cân. Khi Lý Hoài Đức đi tới, vẫn còn lo lắng nhỡ đầu Tống Phúc Lai. Hôm nay không câu được cá thì làm sao? Nhà máy truyền hình Kinh Đô mới thành lập cách đây không lâu. Chức chủ nhiệm bộ phận thu mua vẫn chưa được ấn định. Mỗi một con cá đều có thể giúp anh ấy nâng cao tỷ lệ trúng cử. À, con cá này cũng to quá đi. Chắc phải đến 30 cân đấy chứ. Người anh em Tống, kỹ thuật câu cá của cậu giỏi quá. Hắc hắc, xem ra vị trí chủ nhiệm thu mua không ai khác ngoài tôi rồi. Lý đại ca, anh không phải bảo là 10 giờ mới đến sao? Bây giờ thời gian chắc vẫn chưa đến nhỉ? Không giấu gì người anh em Tống, anh bạn già này của cậu lo lắng lắm. Sợ cậu không câu được nhiều cá như vậy. Hôm qua tôi đã lỡ khoa trương với xưởng trưởng rồi. Hôm nay chắc chắn phải mang 500 cân cá về. Xưởng trưởng lúc đó mới đưa phiếu xe đạp và phiếu radio cho tôi. Tôi không đến sớm một chút thì trong lòng không yên. Lý đại ca anh yên tâm. 500 cân cá hôm nay chỉ có nhiều hơn chứ không ít đi. Được, hôm nay tôi dẫn theo người tới giúp. Để tôi bảo bọn họ đem cá bọc lại. Cuối cùng thống kê lại được 789 cân. Cũng chính là được 789 đồng, trừ đi tiền phiếu xe đạp và phiếu radio. Còn lại 644 đồng. Người anh em Tống, nếu cậu có cá muốn bán, bất cứ lúc nào cũng có thể liên hệ với tôi. Hơn nữa, nếu cậu có thể kiếm được heo rừng, heo này các loại thịt, không tính cá, đủ 500 cân. Tôi có thể đổi cho cậu một suất công nhân chính thức của nhà máy truyền hình Kinh Đô. Nhà máy truyền hình Kinh Đô, cách chỗ bố làm việc không xa. Nếu có thể để mẹ vào đó làm, thì hai người họ sẽ không phải chịu cảnh vợ chồng ngố nữa. Buổi chiều, Tống Phúc Lai liên tục chạy tới mấy hợp tác xã, tiêu hết một khoản tiền lớn hàng trăm đồng khi về cưỡi trên một chiếc xe đạp mới tinh. Yên sau còn đặt một chiếc radio. Buổi tối, Tống Phúc Lai nằm trên giường suy nghĩ về kế hoạch tiếp theo. Mấy ngày tới phải đi một chuyến đến chợ đen, xem có tìm được mối tiêu thụ ngô, khoai tây hay không. Nhân tiện lấy một khẩu súng săn về. Sáng sớm ngày hôm sau, cậu đi vào không gian điểm danh, phát hiện như con thỏ đưa vào trước đó lại sinh được 10 con thỏ con. Ổ gà rừng bên cạnh có thêm 7-8 quả trứng gà rừng. Theo tiến độ này, chậm nhất là đến tối những con gà rừng con sẽ nở ra. Hôm nay điểm danh được thưởng 100 cân thịt bò. Sau khi cậu hai đi làm, Tống Phúc Lai cũng đi ra ngoài. Lão Lưu, trong tay tôi có một ít đồ, muốn mang ra chợ đen bán. Chú khá quen thuộc với khu vực này, có biết chợ đen nằm ở chỗ nào không? Người anh em Tống, cậu muốn bán thứ gì? Cứ nói với tôi xem, có khi tôi có cách giúp cậu bán được đấy. Khoảng vài trăm cân ngô và chừng 1000 cân cá. Lý Hoài Đức của nhà máy truyền hình đã lấy 2 đợt cá lớn. Em là trong thời gian ngắn sẽ không có nhu cầu nữa. Cá trong không gian lớn rất nhanh, cần phải tìm thêm vài mối tiêu thụ mới được. Lão Lưu có chút kinh ngạc, Tống Phúc Lai vậy mà có thể kiếm được nhiều đồ như vậy. Cậu, em này, tôi quen người ở nhà máy dệt Hồng Tinh, chủ nhiệm hậu cần chuyên phụ trách mảng thu mua vật tư này. 1000 cân cá này của cậu hoàn toàn có thể bán cho họ. Tuy nhiên, giá thu mua của họ có thể sẽ thấp hơn chợ đen một chút. Còn về vài trăm cân ngô, tôi có thể mua hết. Chỉ là không biết người anh em Tống muốn bán với giá bao nhiêu. Lão Lưu này xem ra cũng không phải người tầm thường. Lão Lưu, tôi muốn mua một khẩu súng săn để đi săn. Không biết chủ có mối nào không? Người anh em Tống, cậu hỏi đúng người rồi đấy. Tôi có một người bạn, trong tay đang có 2 khẩu súng xịn, đang muốn bán đi, nhưng giá cả không hề rẻ. Tôi có thể mang đến cho cậu xem thử trước. Lão Lưu, chuyện mua súng không vội, trong 2 ngày tới giúp tôi lấy là được. Chú giúp tôi liên hệ với bên hậu cần của nhà máy dệt Hồng Tinh trước 1000 cân cá đó là do người trong thôn chúng tôi cùng nhau đánh bắt dưới sông. Nếu ông ấy muốn, tôi sẽ bảo người trong thôn mang đến. Người anh em Tống, tôi đi gọi điện thoại ngay đây. Nhà máy dệt Hồng Tinh có hàng ngàn công nhân. 1000 cân cá này của cậu họ chắc chắn sẽ tiêu thụ hết. Người đàn ông vừa từ không gian lấy ra hơn 1000 cân cá, thì đột nhiên từ không xa có một chiếc ô tô chạy tới. Hóa ra là người của nhà máy dệt Hồng Tinh đã hẹn với Tống Phúc Lai giao dịch tại đây. Cậu em Tiểu Tống,
Cá do thôn các cậu bắt sao tôi thế này? Chủ nhiệm Lưu, không giấu gì ông. Những con nhỏ thôn chúng tôi đã cố ý chọn ra, không mang đến mà để lại nuôi trong ao. Thôn bán mẻ cá này cũng là để lấy tiền mua lương thực. Lưu Viễn Sơn gật gật đầu. Lời giải thích này rất hợp tình hợp lý. Sau đó liền đem cá lên cân, tổng cộng được 1.137 cân. Mức giá Lưu Viễn Sơn đưa ra là 9 hào một cân. Tổng cộng là 1.023,3 đồng. Phúc Lai, cậu cứ gọi tôi là bác Lưu là được. Người buôn tem phiếu chắc mối cho chúng ta. Thực ra là em họ tôi. Cậu đã là bạn của nó thì cũng là bạn của tôi. Số điện thoại này cậu cầm lấy. Sau này có đồ gì cần mua, cứ gọi điện thoại cho tôi. Cậu yên tâm, tôi sẽ không để cậu phải chịu thiệt đâu. Vâng, bác Lưu. Khi Tống Phúc Lai sắp về đến cửa nhà cậu hai, cô em họ nhỏ hoảng hốt chạy ra. Anh họ, anh mau trốn đi. Công an vừa mới đến nhà. Đòi bắt anh đi đấy. Tống Phúc Lai nghe thấy vậy, hai mắt không khỏi trợn tròn. Lúc này chủ nhiệm khu phố Vương đi tới. Phúc Lai à, vừa nãy sở trưởng Kim của đồn cảnh sát khu Đông Thành có ghé qua một chuyến. Hình như có chuyện cần tìm cháu. Vâng, cháu biết rồi ạ. Cháu cảm ơn chủ nhiệm Vương. Sở trưởng đích thân đến một chuyến, đoán chừng là đến để cảm ơn mình. Còn về việc có chuyện gì khác hay không, thì phải đi hỏi mới rõ được. Em họ, em không cần phải lo lắng. Nếu anh thật sự phạm phải chuyện gì, thì các chú công an đã sớm giăng lưới ở đây rồi. Có lẽ là liên quan đến việc anh cứu người hôm nọ, nên gọi anh đến để phối hợp điều tra thôi. Lý Lạnh Nghi có chút bối rối, mới phát hiện ra mình đã làm một việc ngớ ngẩn. Lúc này, cô bé mới chú ý tới miếng thịt trên tay Tống Phúc Lai. Anh họ, anh mua miếng thịt to thế này. Chẳng lẽ tối nay định làm thịt kho tàu sao? Lát nữa anh họ sẽ trổ tài cho em xem. Thịt kho tàu anh làm ngon làm đấy nhé. Sau đó, Tống Phúc dẫn cô em họ đi một chuyến đến đồn cảnh sát khu Đông Thành trước. Chào cậu, tôi là Kim Cương Hồng, sở trưởng đồn cảnh sát Đông Thành. Không giấu gì cậu, tôi cũng nhận sự ủy thác của phụ huynh 4 đứa trẻ đó. Đặc biệt đến để gặp cậu. Đây là 200 đồng tiền thưởng tổ chức trao tặng cậu, cùng với một chiếc xe đạp nhãn hiệu Phượng Hoàng. Cậu cất cho kỹ, Kim Cương Hồng nói, xong lại lấy từ trên bàn lên một phong bì thư. Đúng rồi, cậu đã từng nghĩ đến việc làm công an chưa? Sở trưởng Kim, không giấu gì ông, tôi chưa từng nghĩ tới. Dù sao tôi cũng chỉ là một người dân bình thường. Chuyện lần trước cũng chỉ là tình cờ gặp phải thôi. Hơn nữa mấy ngày nữa tôi phải về quê rồi. Cậu không cần vội trả lời. Thân thủ của cậu tốt như vậy, không vào ngành công an thì thật đáng tiếc. Thế này đi, cậu cứ nhận lấy tờ giấy giới thiệu này trước, về nhà bàn bạc lại với người thân. 1 tháng sau cho tôi câu trả lời là được. Tống Phúc Lai nhận lấy phong bì, khóe miệng không khỏi nở một nụ cười khổ. Công việc này tuy nói ở thời điểm hiện tại là một miếng mồi ngon, nhưng lại trói buộc rất lớn việc cậu muốn vung tay vung chân, làm những chuyện lớn lao. Điều mà anh không biết là, chỉ tiêu công việc này là do chính cục trưởng phân cục đưa ra. Trên đường về, Tống Phúc Lai trực tiếp thưởng cho em họ nhỏ 100 đồng. Khen ngợi em ấy trong lúc nguy hiểm, có thể lập tức nghĩ đến việc đi tìm người giúp đỡ. Cầm 10 tờ đại đoàn kết. Lý Lạnh Nghi trợn tròn hai mắt. 1 đồng đã có thể mua được nhiều kẹo sữa thỏ trắng như vậy rồi. Mình vậy mà lại có tận 10 tờ đại đoàn kết. Cảm ơn anh họ. Buổi tối, Tống Phúc Lai làm món thịt kho tàu ở nhà cậu hai. Mùi thơm bay khắp cả sân, làm cho mấy đứa trẻ nhà hàng xóm thèm đến mức phát khóc. Ủa, hôm nay nhà ai nấu thức ăn thơm quá vậy? Đã thơm như vậy thì ông đứng đây ngửi thêm vài hơi đi. Biết đâu lát nữa lại no luôn đấy. Cái bà này thật là... Tôi chẳng qua chỉ là thuận miệng nói vậy thôi sao? Trong lòng tôi, đồ ăn vợ tôi là mới là ngon nhất. Cậu hai và mợ hai về đến nhà, nhìn thấy chiếc xe đạp Phượng Hoàng để trong sân cùng với đĩa thịt kho tàu trên bàn. Mợ hai và cậu hai đều kinh ngạc sững sờ. Phúc Lai, thịt kho tàu và chiếc xe đạp này là thế nào? Ba, mẹ, con biết, anh họ giỏi lắm luôn. Sau đó, cô em họ nhỏ đem tất cả những chuyện xảy ra gần đây kể hết ra. Cháu trai, cháu giỏi quá, cháu không biết đâu, chiếc xe đạp cháu mua lúc trước, bác mang đi cho bố cháu xem, ông ấy cứ ngây cả người ra. Nếu ngày mai bác lại đem chuyện này nói cho ông ấy biết, ước chừng ông ấy sẽ phải xấu hổ chết mất. Cháu mới tới có mấy ngày, mà đã kiếm được bằng mấy năm tiền lương của bố cháu rồi. Bố cháu áp lực nặng nề lắm đây. Phúc Lai nhà chúng ta là giỏi nhất, đây là còn chưa có công việc chính thức đấy. Nếu sau này bắt đầu đi làm, thì nhất định sẽ càng xuất sắc hơn. Ba, mẹ, con cũng rất giỏi mà, đúng không? Hai người cũng khen con một câu đi chứ. Đúng, con gái nhà ta cũng rất giỏi, sau này cũng sẽ là một nữ anh hùng.
Đang nghĩ gì mà vẫn chưa ngủ thế? Vợ à, Phúc Lai đứa nhỏ này là một người có bản lĩnh lớn. Tôi muốn bảo nó đi một chuyến tới vùng Tây Bắc xa xôi, để xem tình hình của anh cả và mọi người thế nào. Ba thấy sao? Bác cả của Tống Phúc Lai, Lý Kiến Phi, từng lập được không ít chiến công. Vài năm trước đã được thăng chức lên làm sư đoàn trưởng, nhưng năm kia bị người ta hãm hại. Cả gia đình đều bị đày ra vùng Tây Bắc xa xôi để cải tạo. Trước khi xảy ra chuyện, bác cả sợ gia đình bị liên lụy, đã viết giấy từ bỏ quan hệ, đăng báo đoạn tuyệt, cắt đứt quan hệ với gia đình. Nghĩ đến những chuyện này, trong mắt Lý Kiến Quốc lộ ra một tia xót xa. Kiến Quốc, chuyện này có thể lớn cũng có thể nhỏ, ông phải suy nghĩ cho kỹ đấy. Hơn nữa, vùng Tây Bắc xa xôi kia không được bình yên đâu, nhớ Phúc Lai đi. Xảy ra chuyện gì? Ông ăn nói thế nào với anh rể và mọi người? Lùi một vạn bước mà nói. Cho dù Phúc Lai nó không xảy ra chuyện gì, nhưng nếu bị người ta biết được nó đi thăm anh cả, thì cũng sẽ kéo theo rất nhiều rắc rối. Lý Kiến Quốc nghe thấy vậy, lại thở dài một hơi. Cuộc sống bên đó khổ cực quá. Cũng không biết hiện giờ anh cả và mọi người sống chết ra sao. Tôi cũng thực sự không dứt ra được. Vợ à, chuyện này bà tuyệt đối không được tiết lộ với bất kỳ ai. Tôi sẽ suy nghĩ thật kỹ trước. Nhân tiện cũng sẽ hỏi qua ý kiến của anh rể. Ngoài Phúc Lai ra, tôi thực sự không nghĩ ra được ai thích hợp hơn. Lúc này, Tống Phúc Lai đang ngâm mình trong linh tuyền ở trong không gian. Cậu phát hiện ra mình đã có thể dùng một tay xách lên được một vật nặng hơn 300 cân rồi. Khoảng 2 giờ sáng, cậu lặng lẽ đi ra khỏi cửa, đi thẳng về phía chợ đen, bởi vì cậu biết được từ miệng lão Lưu bán tem phiếu, chợ đen là nằm ở đó. Khi sắp tới nơi, cậu cất chiếc xe đạp vào trong không gian, sau đó lấy ra một miếng vải, che mặt lại. Vào đến chợ đen, Tống Phúc Lai nhận thấy cũng có không ít người. Dừng lại trước một gian hàng, cậu nhìn thật kỹ một lượt, phát hiện ra chẳng hiểu một món đồ nào cả. Mục đích hôm nay cậu đến đây cũng không phải là để mua, chỉ là để mở mang tầm mắt thôi. Hơn 1 tiếng đồng hồ sau, Tống Phúc Lai đã xem qua mấy chục gian hàng. Đồ đạc trên các gian hàng đều rất kỳ lạ, loại đồ vật gì cũng có. Ngay lúc cậu chuẩn bị rời đi, một ông lão đột nhiên đi tới. Chàng trai, tôi đã chú ý cậu từ lâu rồi đấy. Tống Phúc Lai đang định rời khỏi chợ đen, thì đột nhiên bị một ông lão cản lại. Ông lão nói với cậu vài câu, sau đó cậu lại mơ mơ màng màng đi theo ông lão vào trong con hẻm nhỏ. Tôi bảo có báu vật mà cậu cũng dám đi theo tôi vào đây như thế sao? Thời buổi này thiếu đi vài người, cũng chẳng ai quản đâu. Cậu không sợ sao? Ông lão, ông còn không sợ thì tôi sợ gì chứ? Đưa tôi về tận xào huyệt của ông. Ông không sợ tôi thấy bảo vật nổi lòng tham sao? Hừ hừ, nhóc con. Cậu nói thế, ông lão gầy gò ốm yếu tôi đây đâu phải là đối thủ của cậu. Lão già này, nhìn người cả đời rồi, chút mắt nhìn này vẫn phải có chứ. Giọng nói của cậu cho tôi biết, cậu không phải là loại người đó. Ta đến đây rồi mà còn chưa tháo chiếc khăn che mặt đó xuống đi. Tống Phúc Lai tháo khăn che mặt xuống, đi tới trước một cái tủ. Cậu liếc mắt một cái đã nhắm trúng món đồ sứ ở giữa. Dù là người ngoài ngành, cậu cũng có thể cảm nhận được món đồ này không hề đơn giản. Cẩn thận chút đừng làm vỡ. Cái đó tôi không bán. Ông cụ Phan, món đồ này có duyên với tôi. Ông nói đi, định bán thế nào? Tiểu tổ tông ơi, đây là đồ sứ Thanh Hoa đời nguyên thật sự đó. Không bán, cậu đổi sang xem món khác đi. Ông cụ thái độ rất kiên quyết. Tống Phúc Lai đành đặt món đồ xuống. Viện cờ muốn đi ra ngoài lấy đồ, đi loanh quanh một vòng. Khi quay lại trên tay cầm một chiếc giỏ, bên trong có đĩa thịt kho tàu cậu nấu tối qua. Cậu đã cất một phần vào trong không gian để bảo quản. Vừa nãy trước khi vào hẻm, Tống Phúc Lai đã nghe thấy cuộc nói chuyện của ông cụ Phan với người khác. Phan Kỳ Lân, ông định bán đồ đó cho thằng nhóc thật sao? Bình thường ông đâu có bốc đồng thế này. Hê si, hết cách rồi. Cháu trai ôm yếu, trong nhà lại hết lương thực. Nếu không kiếm chút đồ ăn, sợ là xảy ra chuyện lớn mất. Thằng nhóc này, tôi cảm thấy nó cũng có chút bản lĩnh, đành nhắm mắt làm liều. Có bệnh thì vài tứ phương thôi. Trong nhà hết lương thực, chắc hẳn là đã đói lâu rồi nhỉ. Vậy thì sao mà cưỡng lại được? Món thịt kho tàu đẳng cấp đại sư của tôi. Ông cụ Phan, tôi đói bụng rồi, đợi tôi ăn no rồi chúng ta bàn tiếp nhé. Nói xong Tống Phúc Lai liền bắt đầu ăn. Phan Kỳ Lân không kìm được nuốt nước bọt. Khoan đã, tôi đổi lọ Tị Yên này cho cậu. Cậu đưa đĩa thịt kho tàu và bánh bao thịt cho tôi, thế nào? Không đổi, tôi chỉ có hứng thú với món đồ sứ Thanh Hoa kia thôi. Nếu ông bán món đồ đó cho tôi biết đâu có thể suy nghĩ một chút, tặng đĩa thịt này cho ông. Tống Phúc Lai nói xong trực tiếp cắn một miếng bánh bao thịt thật to. Chỉ trong nháy mắt mùi thơm trong phòng đã nồng nặc hơn. Phan Kỳ Lân lại nuốt nước bọt thêm lần nữa, bụng cũng kêu lên biểu tình không chịu thua kém. Cái thằng nhóc thâm hiểm này.
Tôi mới gặp người đi dạo chợ đen, mà lại mang theo bánh bao thịt với thịt kho tàu bao giờ. Cậu muốn đổi lấy món đồ sứ Thanh Hoa đó cũng được. 100 cân lương thực thô, 50 cân lương thực tinh, 10 cân thịt cộng thêm 100 đồng. Còn có bánh bao thịt lớn. Đĩa thịt kho tàu này cũng phải đưa cho tôi. Ông cụ Phan, đồ thì tôi có, nhưng chỉ đổi món đồ sứ kia thì chưa đủ đâu. Thế này đi, đồ sứ Thanh Hóa cộng với 3 món đồ bên kia, tôi sẽ đưa cho ông. Nhưng thử đó. Cậu cút đi cho tôi không giao dịch với cậu nữa. Cậu làm loạn quá rồi. Lấy cả gan lấy cả mật người ta. Phan Kỳ Lân cuống lên, trực tiếp bắt đầu đuổi người. Này, ông cụ Phan đừng nóng vội. Mua bán không thành thì nhân nghĩa vẫn còn ở đó. Lại đây, tôi mời ông ăn chiếc bánh bao thịt hạ hỏa trước nhé. Phan Kỳ Lân lườm Tống Phúc Lai một cái sắc lẹm, giật lấy chiếc bánh bao thịt và bắt đầu ăn luôn. Thơm. Thơm quá đi mất. Thơm là đúng rồi. Ông cụ Phan, ông đã nhận tiền đặt cọc của tôi rồi nhé. Vậy thì 4 món đồ kia là của tôi đấy. Này, cái thằng này, cậu cũng vô sỉ quá rồi đấy. Bánh bao thịt là cậu tự tặng cho tôi ăn cơ mà. Hừ, nhiều nhất là cho cậu 1 món. Nhiều hơn thì không được đâu. Ông cụ Phan sao ông nói lý lẽ, vô lý vậy. Tiền đặt cọc ông cũng ăn mất rồi, làm sao có thể nuốt lời. Như thế này đi, tôi sẽ tặng thêm ông 2 con cá nặng khoảng 5 cân nữa. Chúng ta quyết định vậy đi cho vui vẻ nhé. Không được. Tuyệt đối không được. Trừ phi thêm 10 cân thịt nữa. Được. Sẽ thêm cho ông 10 cân thịt nữa. Ông đợi tôi một lát. Tôi ra ngoài chỗ giấu đồ lấy chút. 10 phút nữa là có thể quay lại. Ông sẽ không nhân lúc này mà đánh chào mấy món đồ này đi chứ. Xì, có nghĩ Phan Kỳ Lân tôi đây là hạng người gì? Đã hứa rồi thì sẽ không làm cái trò thất đức đó đâu. Sau khi Tống Phúc Lai đi ra ngoài, Phan Kỳ Lân gắp một miếng thịt kho tàu ngửi, lộ ra vẻ hài lòng, sau đó lại đặt về chỗ cũ. Chắc hẳn là muốn để dành cho cháu trai ăn. Sau khi ra khỏi cửa, Tống Phúc Lai đợi ở quanh quẩn đó một lát. Tuy cậu cảm thấy ông cụ Phan sẽ không lừa mình, nhưng vẫn nên cẩn thận thì hơn. Đợi một hồi, thấy không có chuyện gì, cậu lên tìm một chỗ kín đáo lấy đồ ra. Ông cụ Phan, kiểm kê đồ đi, đừng nói là tôi đưa thiếu cho ông nhé. Thằng nhóc cậu cũng coi như giữ lời đấy. Mấy món đồ kia cậu mang đi. Tống Phúc Lai cười hì hì, ông chặt 4 món đồ vào lòng. Ông cụ Phan, mấy hôm nữa tôi lại tới tìm ông. Món thịt kho tàu tôi nấu là tuyệt đỉnh thiên hạ. Lần sau tôi lại mang thêm mấy phần nữa tới nhé. Cút, tôi không muốn nhìn thấy thằng nhóc cậu nữa. Chúng ta không bao giờ gặp lại nữa đâu. Thằng nhóc này rõ ràng chẳng hiểu cái gì cả. Vậy mà mắt nhìn lại tinh đời đến vậy. Lại có thể nhìn trúng 4 món đồ tốt nhất của tôi. Về đến nhà, Tống Phúc Lai đánh một giấc ngon lành. Khi tỉnh dậy thì trời đã là buổi chiều rồi. Lúc này, cô em họ nhỏ đang chăm chú học bài ở phòng khách. Anh họ, anh dậy rồi à? Buổi trưa em có qua gọi anh rồi, nhưng thấy anh ngủ say quá, nên không làm phiền anh nữa. Trong nồi vẫn còn cháo ngô, chắc là vẫn còn nóng đấy. Anh cứ thế lấy ăn luôn là được. Mê mơ, anh biết rồi. Đến nhà bếp, ăn vài ngụm cháo ngô. Tống Phúc Lai từ trong không gian lấy ra hơn 5 cân thịt cừu. Cậu định làm nhiều một chút, tiện thể mang một ít về cho ông bà nội ăn. Rất nhanh chóng, cô nhóc đang đọc sách đã bị mùi thơm thu hút lại gần. Anh họ, đây là thịt cừu sao? Đúng vậy, tối nay chúng ta sẽ ăn thịt cừu kho tàu. Em cứ chờ ăn đi. Mỹ vị thế gian đây rồi. Anh họ, từ khi anh đến, cơm nhà chúng ta ngon hơn mấy bậc liền. Thức ăn anh nấu ngon hơn mẹ em nấu nhiều lắm. Hay là anh cứ sống luôn ở nhà em đi, không cần phải về quê nữa đâu. Thế thì không được. Anh không có hộ khẩu trên thành phố. Giấy giới thiệu thôn cấp lần này cũng chỉ có thời hạn 7 ngày. Ngày mai anh chuẩn bị về quê rồi. Lý Lạnh Nhi nghe thấy vậy thì liền tiêu nhửu, trong ánh mắt tràn đầy sự không nỡ. Cháu trai, đây là thịt cừu à? Cậu hai, mợ hai, hôm nay cháu gặp may, giúp người ta câu được mấy con cá, người ta liền tặng cháu chỗ thịt cừu này đó. Anh họ, hôm nay anh ra ngoài câu cá lúc nào vậy? Em họ ăn nhiều chút đi. Vâng, cảm ơn anh họ. Sau bữa cơm, Lý Kiến Quốc pha một ấm trà nóng, kéo Tống Phúc Lai tới trò chuyện. Trải qua mọi chuyện mấy ngày nay, ông còn cảm thấy năng lực của đứa cháu này rất xuất chúng, vì thế đã quyết định sẽ nói ra gánh nặng đè nén trong lòng mình. Phúc Lai, việc cậu hai muốn nói là liên quan tới bác cả của cháu. Bác cả cháu hiện giờ đã ở vùng Tây Bắc 2 năm rồi. 2 năm nay bác ấy chắc hẳn đã chịu nhiều khổ cực. Cậu cũng vậy, bố mẹ cháu hay ông bà ngoại cũng đều rất lo lắng. Năm đó, bác cả cháu vì sợ liên lụy đến chúng ta, nên đã trực tiếp cắt đứt quan hệ với gia đình.
2 năm qua, cậu muốn gửi chút đồ cho bác cả, nhưng vẫn luôn bị người ta theo dõi, hoàn toàn không dám gửi. Cuộc sống ở vùng Tây Bắc quá khốn khổ. Chúng ta đều lo lắng bác cả không trụ được. Vì thế muốn cử một người đi thăm bác ấy. Cậu và mợ hai đều không đi được. Hiện giờ bố cháu bắt đầu đi làm, càng không thể đi được. Suy đi nghĩ lại, cháu là người phù hợp nhất. Hiện tại cháu chưa có công việc, không có nhiều người chú ý đến cháu. Chỉ cần xin được giấy giới thiệu của thôn, chắc chắn sẽ không có ai để ý. Đương nhiên chuyện này mang theo rất nhiều nguy hiểm. Nếu cháu không muốn, vậy thì thôi cũng được. Sắc mặt Tống Phúc Lai nghiêm túc. Trong đầu cậu hiện lên rất nhiều ký ức. Bác cả, bác gái cả đối với nguyên chủ mà nói, gần như coi cậu như con trai ruột. Cậu hai, cháu sẵn lòng đi. Khi nào xuất phát thì tốt nhất à? Lý Kiến Quốc nghe được câu này, suýt chút nữa không nhịn được mà khóc òa lên. Không vội, cho cậu 2 vài ngày. Cậu đổi thêm một ít phiếu lương thực toàn quốc, phiếu thịt các loại mang về. Nhiều nơi ở vùng Tây Bắc đều là cát vàng chảy khắp. Thuốc men cậu cũng phải chuẩn bị một ít. Thế này nhé, ngày mai cháu cứ về nhà đi. 1 tuần sau cháu lại xin giấy giới thiệu từ thôn lên. Chuyến tàu đi tới vùng Tây Bắc kia, cậu có quen một người trưởng tàu, cậu sẽ sắp xếp cho cháu. Tuy nhiên chuyện này, cháu tốt nhất vẫn nên thương lượng với 2 ông bà ở nhà một chút. Nếu họ không đồng ý, vậy thì đành thôi. Cậu hai cậu cứ yên tâm đi. Cháu đã nhận lời rồi, vậy thì chuyện này coi như quyết định thế đi. Phía ông bà nội cứ để cháu đi nói, ông bà nhất định sẽ đồng ý. Nửa đêm, sau khi mọi người đã đi ngủ hết, Tống Phúc Lai lại đi ra ngoài thêm một lần nữa. 400 cân ngô, 100 cân thịt cộng thêm 200 đồng. Tống Phúc Lai đã đổi được từ chỗ lão Lưu một khẩu súng săn, cộng thêm 180 viên đạn. Có cây súng trong tay, đi đến vùng Tây Bắc cũng thêm một phần bảo đảm. Lão Lưu, dạo gần đây, ông thu thập giúp tôi một số tem phiếu nhu yếu phẩm sinh hoạt, loại có thể dùng trên toàn quốc ấy. Khoảng 6-7 ngày nữa tôi quay lại tìm ông nhé. Được thôi, có mấy loại tem phiếu này tôi đều giữ lại cho cậu.